luôn luôn là tấm lưng quên chống lưng. Quên chống lưng chứ mà luôn chống lưng cho cái người còn không chúng tôi mà. Sẽ có những người bước vào cuộc đời bạn một cách rất đặc biệt, nhẹ nhàng nhưng đầy dấu ấn. Cũng giống như cách chúng ta bắt đầu lớp học này. Từ những ngày đầu còn bỡ ngỡ, nhưng ai cũng chăm chỉ, làm bài đầy đủ, không bỏ sót một buổi nào. Rồi chúng ta cùng tổ chức một ngày mùng 8 tháng 3 thật ngọt ngào, với bánh, với dâu tây, với những tiếng cười và những lời chúc thật dễ thương. Có những buổi luyện nói căng thẳng, hồi hộp, nhưng ai cũng cố gắng hết mình. Và chính những nỗ lực đó đã đưa chúng ta đến gần nhau hơn. Và cuối cùng, một buổi liên hoan thật vui, thịt nướng thơm lừng, chuyện trò rôm rả, những nụ cười không giấu được niềm vui. Cảm ơn vì đã là một phần thanh xuân của nhau. Chúng ta có thể sẽ không còn gặp nhau mỗi tuần, nhưng những kỷ niệm thì sẽ còn ở mãi trong tim và trong mỗi người.